hôm nay em sẽ cho các anh chị mình ngắm nhìn những cái vòi hoa kiếm nào, 1 gang, 2 gang, 3 gang, 4 gang tay, mà chậu này trên đây nó còn có vòi nụ nữa nè, rất là dài luôn nha. Nguyên cái lô kiếm này của em toàn là hoa không, xích tới đây cũng có nữa nè anh chị nè, nè đang hoa nè. Cái lô này là kiếm nó sẽ ra màu cam lưỡi đỏ nha các anh chị ha, màu nâu nâu như vậy nè, hoa cũng đẹp ha, vòi hoa rất là dài luôn đó, tới đây cũng có nữa nè anh chị nè, quá trời luôn, trong lô quá trời vòi luôn. Ở trên đây vòi nè, trên vàng thì vòi bao la. Ở cái lô kiếm này thì em sẽ bán cho các anh chị mình là chuẩn hoa màu này nha. Đây là những cái hoa mà nhà vườn người ta đã lọc ra rồi để ra một cái khu riêng đó, có trái cho mình luôn. Thì đây là một cái lô kiếm cũng là hàng gieo hạt, nhưng mà cái hàng này là đây hoa tươi đi, màu như thế này nè các anh chị, em thấy màu này nó cũng đẹp, cũng dễ thương và hoa nó cũng thơm nha. Hoa này thì nó sẽ thơm nhẹ hơn là cái hoa màu vàng một chút xíu thôi, nhưng mà coi cái cây bán của em nè đó, coi chậu nào rồi đó, hóa quá trời hoa luôn. Thì những cái chậu này em sẽ lựa được cho các anh chị mình cây nụ, hoặc là những cái chậu lớn như thế này nè các anh chị, chậu thiết kế khổng lồ luôn. Thì hiện tại á, cái màu hoa kiếm này em thấy các anh chị mình cũng rất là chuộng, tại vì kiếm nó rất là dễ chăm, đặc biệt là vòi hoa dài, màu sắc đẹp, có hương thơm nữa ha. Một năm ra 3-4 lần hoa, thì với một cái chậu kiếm thiết kế khổng lồ như thế này nè, thích lựa chậu hoa hoặc là hàng lá em đều có hết. Em bán cho mình chỉ có 175.000 thôi các anh chị, một chậu kiếm rất là bự nha, 175 và em bao phí vận chuyển luôn. Ví dụ như anh chị nào thích cái chậu đang hoa như vậy, em gửi được cho các anh chị màu hoa kiếm màu nâu lưỡi đỏ. Cái lô này thì em đang có rất là nhiều, nhưng mà số lượng cây mà nụ thì nó nụ hoặc hoa rất là ít, nên anh chị nào mà mình có muốn sưu tầm thêm cái mặt hoa kiếm này thì cứ để lại số điện thoại cho em nha. Đây là em bán một mặt hoa thôi, không sổ nha các anh chị nha, chuẩn hoa như em đang cầm trên tay.